Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một câu chuyện khá bất ngờ. Kiến trúc sư trưởng của nước Lào hiện đại. Người giữ vai trò lãnh đạo tối cao của nước Lào suốt 17 năm, mang trong mình một nửa dòng máu Việt Nam. Cha ông là người Việt. Chính ông, khi còn là một thiếu niên, đã rời quê nhà để ra Hà Nội học tập, lớn lên giữa những trang sách và phong trào yêu nước của người Việt thời bấy giờ. Nhưng đó là chuyện của gần một thế kỷ trước. Hôm nay, tại ngôi trường đại học lớn nhất nước Lào, ngành học có số hồ sơ đăng ký đông nhất, vượt qua mọi ngành học khác, lại là tiếng Trung Quốc. Vậy điều gì đã xảy ra trong khoảng thời gian đó? Và một dòng máu, một ngôn ngữ, một tình nghĩa từng gắn bó cả một thế hệ lãnh đạo, liệu có thể đổi hướng nhanh đến vậy hay không? Lào là quốc gia láng giềng phía Tây của Việt Nam, một trong số ít quốc gia trên thế giới không có đường bờ biển. Suốt thế kỷ 20, Lào và Việt Nam đã gắn bó với nhau qua một mối quan hệ mà cả hai chính phủ vẫn thường gọi là quan hệ đặc biệt, khác hẳn quan hệ ngoại giao thông thường giữa hai quốc gia láng giềng. Người đàn ông có cha là người Việt mà chúng ta vừa nhắc đến, tên là Khaison Phomvihane. Ông giữ cương vị Tổng Bí thư Đảng Nhân dân Cách mạng Lào từ năm 1955, rồi liên tục đứng đầu chính phủ và nhà nước Lào từ năm 1975 cho đến khi qua đời năm 1992. Câu chuyện của ông và của cả một thế hệ lãnh đạo Lào cùng thời sẽ giúp chúng ta hiểu vì sao mối quan hệ Việt-Lào từng được ví như quan hệ ruột thịt. Và cũng chính câu chuyện đó sẽ giúp chúng ta hiểu vì sao ngày nay một dòng chảy hoàn toàn mới đang len lỏi vào chính mối quan hệ ấy. Để hiểu quan hệ đặc biệt Việt-Lào bắt đầu từ đâu, chúng ta cần quay lại một buổi sáng tháng 7 năm 1937 tại thành phố Nha Trang. Một người đàn ông 28 tuổi bước xuống ga Nha Trang. Ông tên là Suphanuvong, con trai của Phó Vương quốc Luang Prabang, tức là một trong những gia tộc quyền quý nhất của Hoàng gia Lào. Nhưng khác với hình dung thông thường về một hoàng thân, Suphanuvong không sống trong cung điện. Ông vừa tốt nghiệp kỹ sư cầu đường tại Pháp và được chính quyền thuộc địa bổ nhiệm về làm việc tại Sở Công chính Trung Kỳ, đóng tại Nha Trang. Hôm đó đúng là ngày sinh nhật lần thứ 28 của ông. Ông chọn lưu trú tại một khách sạn nhỏ tên Bon Air. Và tại đó, ông gặp cô Nguyễn Thị Kỳ Nam, con gái chủ khách sạn, một nữ sinh trường Đồng Khánh ở Huế, được coi là một trong những hoa khôi nổi tiếng vùng Nha Trang thời bấy giờ. Chuyện tình của họ diễn ra nhanh đến mức gần như khó tin. Chỉ nửa năm sau, ngày 19 tháng 1 năm 1938, hai người tổ chức lễ cưới, cũng tại Nha Trang. Đây không chỉ là một câu chuyện tình yêu lãng mạn, nó là điểm khởi đầu của một trong những mối liên kết chính trị sâu sắc nhất thế kỷ 20 tại Đông Dương. Suphanuvong sau này trở thành người đứng đầu mặt trận Pathet Lào, được gọi bằng biệt danh Hoàng thân đỏ, một hoàng thân từ bỏ đặc quyền để đi theo con đường cách mạng vô sản, sát cánh cùng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong nhiều thập kỷ. Và bà Nguyễn Thị Kỳ Nam, được ông đặt tên Lào là Viêng Khăm, đã gắn bó với ông gần 60 năm, sinh hạ cho ông 10 người con. Đây là điểm đáng để chúng ta dừng lại phân tích một chút. Cả 10 người con của Suphanuvong đều thông thạo tiếng Việt và phần lớn từng có thời gian học tập, sinh sống tại Việt Nam. Nói cách khác, ngay từ thế hệ đầu tiên của nước Lào cách mạng, mối quan hệ Việt-Lào không chỉ tồn tại trên giấy tờ ngoại giao. Nó tồn tại trong chính huyết thống, trong mâm cơm gia đình, trong ngôn ngữ mà những đứa trẻ ấy lớn lên cùng. Nếu ví quan hệ hữu nghị giữa hai quốc gia như một loại hạt giống cần được gieo trồng qua nhiều thế hệ mới bén rễ, thì gia đình Suphanuvong chính là một trong những hạt giống đầu tiên và cũng là hạt giống bén rễ sâu nhất. Trên thực tế, nhiều nhà nghiên cứu phương Tây về lịch sử Đông Dương từng ghi nhận đây không phải là trường hợp cá biệt. Việc nhiều quan chức cấp cao của Lào và cả Campuchia trước thời Khmer Đỏ kết hôn với phụ nữ Việt Nam trong giai đoạn kháng chiến là một đặc điểm khá phổ biến ở tầng lớp lãnh đạo cách mạng Đông Dương thời đó. Không có bằng chứng nào cho thấy đây là một chủ trương được tổ chức có chủ đích. Phần lớn các nhà sử học coi đây là kết quả tự nhiên của việc hai dân tộc cùng chiến đấu, cùng học tập, cùng sống chung trong một thời gian dài. Nhưng dù là ngẫu nhiên hay không, hệ quả của nó thì rất rõ ràng. Một mạng lưới liên kết dựa trên huyết thống và hôn nhân đã hình thành ở ngay cấp cao nhất của bộ máy lãnh đạo Lào.
khiến quan hệ Việt-Lào trong thế kỷ 20 vượt xa một hiệp ước ngoại giao thông thường. Để thấy rõ khuôn mẫu này còn sâu đậm đến đâu, hãy cùng quay lại với chính người đàn ông chúng ta nhắc đến ở đầu chương trình. Kason Phomvihen sinh năm 1920 tại một ngôi làng nhỏ thuộc tỉnh Savanakhet, miền Nam Lào. Cha ông, một người Việt tên Nguyễn Trí Loan, làm công chức phiên dịch cho chính quyền thuộc địa tại địa phương. Mẹ ông là một phụ nữ Lào tên Nang Đốc. Tên khai sinh của Kason, theo tư liệu lịch sử được cả phía Việt Nam và quốc tế xác nhận, là Nguyễn Cai Song. Giữa thập niên 1930, khi mới ở tuổi thiếu niên, Kason rời Savanakhet để ra Hà Nội, thi vào trường Bưởi, ngôi trường trung học danh tiếng bậc nhất Đông Dương thời bấy giờ, nay là trường trung học phổ thông Chu Văn An. Tại Hà Nội, cậu thiếu niên gốc Việt Lào ấy tiếp xúc với báo chí cách mạng, tham gia phong trào học sinh yêu nước, rồi theo học Đại học Luật. Đây chính là môi trường đã định hình toàn bộ tư duy chính trị của ông sau này. Điều thú vị là con đường cách mạng của Kason không tách rời khỏi Việt Nam ở bất kỳ giai đoạn nào. Năm 1946, theo chỉ thị trực tiếp của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông làm việc tại Ban Liên lạc Lào Việt Nam đặt tại Hà Nội, đóng vai trò đầu mối, kết nối những người Lào yêu nước đang hoạt động trên đất Việt. 3 năm sau, ông trực tiếp chỉ huy lực lượng vũ trang đầu tiên của cách mạng Lào, tiền thân của Quân đội Nhân dân Lào ngày nay. Đây là lúc chúng ta cần nói đến một khái niệm quan trọng, Quân tình nguyện Việt Nam tại Lào. Ngay từ năm 1945, Chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa và Chính phủ Lào Isara đã ký hiệp ước thành lập Liên quân Lào Việt. Đến năm 1949, các lực lượng quân sự Việt Nam chiến đấu tại Lào chính thức được đổi tên thành Quân tình nguyện. Suốt 2 cuộc kháng chiến chống Pháp rồi chống Mỹ, hàng vạn cán bộ, chiến sĩ Việt Nam đã vượt dãy Trường Sơn, sát cánh cùng lực lượng Pathet Lào trong hàng loạt chiến dịch lớn. Nhưng sự gắn bó này không dừng lại khi súng đạn ngưng nổ. Chỉ tính riêng 10 năm, từ năm 1976 đến năm 1985, Việt Nam đã cử tổng cộng 5.957 chuyên gia sang Lào công tác, trung bình gần 600 người mỗi năm, trải khắp các lĩnh vực từ kinh tế, giáo dục, y tế cho đến an ninh quốc phòng. Đây là một con số đáng để chúng ta dừng lại suy ngẫm. Bởi giai đoạn đó, chính bản thân Việt Nam cũng đang ở trong tình trạng kiệt quệ sau chiến tranh, vừa phải đối phó với khủng hoảng kinh tế trong nước, vừa đối mặt với xung đột ở biên giới Tây Nam và phía Bắc. Việc duy trì một lực lượng chuyên gia lớn như vậy tại Lào, trong hoàn cảnh ấy, cho thấy quan hệ với Lào được đặt ở một vị trí ưu tiên gần như tuyệt đối trong chính sách đối ngoại của Hà Nội thời kỳ đó. Đỉnh điểm của mối quan hệ này là ngày 18 tháng 7 năm 1977, khi Tổng bí thư Lê Duẩn và Tổng bí thư Kason Phomvihane, chính người thanh niên từng học ở trường Bưởi năm nào, cùng ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt-Lào tại Viêng Chăn. Hiệp ước này không chỉ là một văn kiện ngoại giao thông thường, nó chính thức hóa nguyên tắc liên minh chiến đấu, cho phép quân đội và chuyên gia Việt Nam tiếp tục hiện diện hợp pháp tại Lào. Nói cách khác, người đàn ông có cha là người Việt, lớn lên tại Hà Nội, giờ đây đang đặt bút ký một văn kiện gắn chặt vận mệnh của cả một quốc gia với Việt Nam trong nhiều thập kỷ tiếp theo. Đến đây, chúng ta đã thấy rõ nền móng của cái gọi là quan hệ đặc biệt Việt-Lào. Nó được xây trên 3 lớp gắn kết cùng lúc: huyết thống của giới lãnh đạo, xương máu của quân tình nguyện và khung pháp lý của Hiệp ước năm 1977. Nhưng nền móng vững chắc đến đâu cũng chỉ có thể giữ nguyên hình dạng nếu không có gì tác động từ bên ngoài. Và điều tác động ấy đã bắt đầu xuất hiện. Quay trở lại với chi tiết chúng ta nhắc ở đầu chương trình, ngành học đông người đăng ký nhất tại Đại học Quốc gia Lào hiện nay là tiếng Trung Quốc. Đây không phải một nhận định cảm tính, mà là con số cụ thể. Tại khoa tiếng Trung của Viện Khổng Tử, đặt trong khuôn viên Đại học Quốc gia Lào, số hồ sơ đăng ký chương trình cử nhân đã tăng từ 193 hồ sơ năm 2021 lên 562 hồ sơ chỉ 2 năm sau, năm 2023. Riêng kỳ tuyển sinh tháng 8 năm đó, khoa tiếng Trung nhận hơn 2.000 hồ sơ, con số cao nhất trong tất cả các ngành học tại trường. Vì sao lại có sự bùng nổ này? Câu trả lời nằm ở một công trình hạ tầng khổng lồ, tuyến đường sắt Lào-Trung, nối liền Côn Minh của Trung Quốc với Viêng Chăn, thủ đô Lào, đi qua thị trấn biên giới Boten.
Tuyến đường sắt này khánh thành cuối năm 2021 với tổng vốn đầu tư xấp xỉ 6 tỷ đô la Mỹ, một phần thuộc sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Nó không chỉ rút ngắn thời gian di chuyển, nó tạo ra hàng nghìn việc làm kỹ thuật mới, mà điều kiện tiên quyết để có được những việc làm đó là phải biết tiếng Trung. Đây chính là chỗ chúng ta cần dừng lại phân tích kỹ hơn một chút, thay vì chỉ liệt kê số liệu. Động lực khiến giới trẻ Lào đổ xô học tiếng Trung không xuất phát từ tình cảm hay ý thức hệ, như thế hệ của Khai Son và Suphanuvong từng có với Việt Nam. Nó xuất phát từ một phép tính kinh tế rất trần trụi. Sinh viên tốt nghiệp ngành tiếng Trung có mức lương khởi điểm cao hơn hẳn mặt bằng chung, thậm chí cao hơn cả lương công chức nhà nước. Nói cách khác, nếu thế hệ ông bà của họ chọn Việt Nam vì lý tưởng và tình nghĩa chiến đấu chung, thì thế hệ hôm nay chọn Trung Quốc vì một lý do rất khác, cơ hội việc làm và thu nhập. Nhưng phép tính kinh tế chỉ là một nửa câu chuyện. Nửa còn lại nằm ngay trong chiếc điện thoại thông minh mà hầu hết giới trẻ Lào cầm trên tay mỗi ngày. Thế hệ sinh ra sau năm 2000 tại Lào lớn lên cùng Douyin, phiên bản nội địa của TikTok tại Trung Quốc, cùng phim ảnh và âm nhạc Trung Quốc tràn ngập trên đó. Nói cách khác, sức hút của Bắc Kinh không chỉ đến từ những công trường đường sắt đầy bụi bặm, nó còn thấm vào đời sống hàng ngày qua văn hóa đại chúng, một dạng quyền lực mềm âm thầm nhưng bền bỉ hơn bất kỳ khoản đầu tư hạ tầng nào. Chính sự kết hợp giữa cơ hội việc làm cụ thể và một nền văn hóa đại chúng quen thuộc mới tạo ra lực kéo đủ mạnh để thay đổi lựa chọn ngôn ngữ của cả một thế hệ. Chúng ta có thể thấy điều này rõ nhất qua chính lời kể của những người trong cuộc. Cao Sep Sephan, một nam sinh viên năm nhất cao học tại một trường đại học công nghệ ở Bắc Kinh, chia sẻ rằng việc anh đặt chân đến Trung Quốc là thực hiện giấc mơ của ông nội mình, một người thuộc thế hệ trước, chưa từng có cơ hội đến được cường quốc phương Bắc. Còn Alia Sapfason, một nữ sinh 18 tuổi đến từ chính tỉnh Savannakhet, quê hương của Khai Son Phomvihan, đã học tiếng Trung từ nhỏ và giành được học bổng chính phủ Trung Quốc để theo học ngành y khoa. Chi tiết về quê quán của Alia đáng để chúng ta chú ý. Cùng một mảnh đất từng sinh ra người đàn ông có cha Việt, lớn lên nhờ nền giáo dục Hà Nội, giờ đây lại đang sinh ra một thế hệ trẻ hướng về Bắc Kinh. Đây không phải sự trùng hợp ngẫu nhiên, mà là một minh chứng sống động cho việc dòng chảy quyền lực mềm đã thực sự đổi hướng, không chỉ ở cấp quốc gia, mà ngay tại chính những vùng đất từng là cái nôi của quan hệ Việt-Lào. Và có một chi tiết khiến câu chuyện này khép lại một vòng tròn đầy trớ trêu. Tại một ngôi làng gần thị trấn biên giới Botan, nơi tuyến đường sắt Lào-Trung đi qua, các sinh viên Lào tốt nghiệp từ một chương trình đào tạo hợp tác với phía Trung Quốc được chính truyền thông nhà nước Trung Quốc gọi bằng một cụm từ hạt giống của tình hữu nghị Trung-Lào, cùng một hình ảnh hạt giống mà chúng ta đã dùng để mô tả những đứa con của Suphanuvong gần một thế kỷ trước, giờ đây được Trung Quốc sử dụng lại cho một thế hệ hoàn toàn khác, hướng về một cường quốc khác. Nhưng dòng vốn và cơ hội việc làm khổng lồ từ Trung Quốc có thực sự miễn phí hay không? Đây là câu hỏi đã chia giới nghiên cứu quốc tế thành hai trường phái khác biệt, và Á Lục Ký sẽ trình bày cả hai, không nghiêng về phía nào. Trước hết là các con số. Tính đến năm 2021, Tổng công ty Lưới điện Phương Nam Trung Quốc đã chi 600 triệu đô la Mỹ để mua lại 90% cổ phần trong một liên doanh mới, nắm quyền vận hành và thu phí toàn bộ mạng lưới truyền tải điện cao thế của Lào trong vòng 25 năm. Đây là một phần trong chiến lược mà Lào tự gọi là bình ắc quy của Đông Nam Á, tham vọng xuất khẩu điện từ hàng loạt đập thủy điện cho các nước láng giềng. Nợ công của Lào, theo các ước tính khác nhau, dao động từ khoảng 88% đến hơn 100% tổng sản phẩm quốc nội, tùy vào phương pháp tính toán của từng tổ chức, và Trung Quốc nắm giữ gần một nửa trong số đó. Nhưng trước khi đi vào tranh luận về khoản nợ đó, có một điều cần được nói rõ: Lào không phải một nạn nhân thụ động chỉ biết cam chịu hoàn cảnh. Chính phủ Viêng Chăn theo đuổi một tham vọng địa chính trị có tính toán, biến một quốc gia vốn bị bao bọc hoàn toàn bởi đất liền thành trung tâm kết nối trên bộ của cả khu vực Đông Nam Á. Tuyến đường sắt lên phía Bắc cùng hàng loạt đập thủy điện phục vụ tham vọng trở thành bình ắc quy của Đông Nam Á đều là những quyết định vay vốn có chủ đích, không phải sự bốc đồng của một chính phủ thiếu tầm nhìn. Chỉ có điều, một canh bạc hạ tầng quy mô lớn như vậy luôn đi kèm rủi ro tương xứng.
Và chính rủi ro đó mới là điều giới học giả quốc tế đang tranh luận. Học giả Keith Barney cùng các nhà nghiên cứu tại Viện Lowy của Úc cho rằng đây là bằng chứng rõ ràng của một cái bẫy nợ. Lào đã vay quá tay cho các siêu dự án năng lượng, và khi không trả được, buộc phải nhượng lại những tài sản chiến lược như lưới điện quốc gia để đổi lấy việc giãn nợ. Nhưng ở chiều ngược lại, học giả Deborah Brautigam của Đại học Johns Hopkins, một trong những chuyên gia hàng đầu thế giới về dấu chân kinh tế của Trung Quốc tại các nước đang phát triển, lại kịch liệt bác bỏ cách giải thích này. Theo bà, các khoản vay của Trung Quốc chủ yếu được thúc đẩy bởi logic thương mại thông thường, chứ không phải một đòn bẩy chính trị được tính toán từ trước. Nguyên nhân cốt lõi của khủng hoảng nợ, theo Brautigam, nằm ở chính năng lực quản trị còn hạn chế và những tính toán sai lầm của giới hoạch định chính sách tại Lào, không phải một âm mưu từ Bắc Kinh. Hai cách nhìn này thực ra không hoàn toàn loại trừ nhau. Dù nguyên nhân là chủ đích hay không, kết quả cuối cùng là như nhau. Một không gian ảnh hưởng hạ tầng gần như tuyệt đối của Trung Quốc đã hình thành tại Lào, và Viêng Chăn có ít dư địa hơn hẳn để tự quyết định các chính sách kinh tế vĩ mô của chính mình. Cũng cần nói thêm, không phải toàn bộ không gian kinh tế của Lào đã rơi vào tay Trung Quốc. Việt Nam vẫn giữ được một vị trí đáng kể ở một lĩnh vực cụ thể, viễn thông. Liên doanh giữa Viettel và một đối tác Lào mang thương hiệu Unitel hiện là nhà mạng số 1 tại Lào, chiếm 54% thị phần viễn thông toàn quốc. Một minh chứng cho thấy ảnh hưởng kinh tế của Việt Nam tại Lào chưa hề biến mất, chỉ là đã thu hẹp và tập trung vào những lĩnh vực cụ thể hơn. Vậy câu hỏi lớn nhất được đặt ra lúc này là nếu dòng tiền và cơ hội việc làm đang nghiêng hẳn về phía Bắc Kinh, liệu Việt Nam còn giữ được quân bài chiến lược nào trong tay hay không? Câu trả lời khá bất ngờ lại nằm ngay trong chính gia đình của Kaison Phomvihan, con trai cả của ông. Saisomphone Phomvihan sinh năm 1956 tại một căn cứ địa cách mạng ở tỉnh Hùa Phăn, hiện là Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, vừa được tái đắc cử vào cương vị này tháng 3 năm 2026 và có một chi tiết mang tính biểu tượng chính trị rất cao. Ngay sau khi lần đầu tiên nhậm chức Chủ tịch Quốc hội vào tháng 12 năm 2021, chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông không phải đến Trung Quốc mà là đến Việt Nam. Nói cách khác, ở tầng cao nhất của quyền lực chính trị, con trai của người đàn ông có cha Việt vẫn tiếp tục chọn Hà Nội làm điểm tựa ngoại giao đầu tiên. Đây không phải chuyện ngẫu nhiên trong ngoại giao. Thứ tự, chuyến công du đầu tiên của một lãnh đạo cấp cao luôn mang một thông điệp chính trị được cân nhắc kỹ lưỡng, và Việt Nam, về phần mình, cũng không đứng yên nhìn dòng chảy kinh tế nghiêng hẳn về phía Bắc Kinh. Thay vì cố gắng cạnh tranh trực tiếp bằng tiền mặt, một cuộc chơi mà Việt Nam khó có thể thắng trước quy mô tài chính của Trung Quốc, Hà Nội chọn một hướng đi khác, mở lối ra biển cho một đất nước vốn không có bờ biển. Cảng Vũng Áng tại tỉnh Hà Tĩnh chính là quân bài đó. Từ một liên doanh mà Việt Nam ban đầu nắm 80% cổ phần, năm 2022, phía Lào chính thức được nâng tỷ lệ sở hữu lên 60%, biến đây trở thành cảng biển quốc tế đầu tiên mà Lào thực sự làm chủ phần lớn. Tháng 4 năm 2025, bến số 3 của cảng đủ khả năng đón tàu trọng tải 45.000 tấn, chính thức đi vào hoạt động thương mại. Chỉ trong 3 tháng đầu, cảng đã đón 41 lượt tàu, xử lý gần 500.000 tấn hàng hóa để hoàn thiện tuyến kết nối này. Hai nước đang đồng thời thúc đẩy hai dự án hạ tầng quy mô lớn. Tuyến đường sắt Viêng Chăn Vũng Áng, thỏa thuận nhượng quyền giai đoạn đầu vừa được ký kết tháng 3 năm 2026 với sự tham gia của một doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực hạ tầng, mục tiêu hoàn thành đồng bộ vào năm 2030. Song song đó là tuyến cao tốc Viêng Chăn Hà Nội. Một đoạn của tuyến này đã khởi công từ tháng 10 năm 2025. Học giả Carlisle Thayer, một chuyên gia kỳ cựu về chính sách đối ngoại Đông Nam Á, gọi chiến lược này của Việt Nam là vừa hợp tác vừa đấu tranh. Thay vì đối đầu trực diện với ảnh hưởng của Trung Quốc, Việt Nam âm thầm tạo ra những lựa chọn thay thế mang tính chiến lược lâu dài. Nếu tuyến đường sắt Lào-Trung mang lại tốc độ và nguồn vốn, thì cửa ngõ ra biển mà Việt Nam đang xây dựng lại trao cho Lào đúng thứ họ khao khát nhất về mặt địa lý, một cánh cửa bước thẳng ra đại dương. Tuyến đường sắt lên phía Bắc chỉ giúp Lào giao thương thuận lợi hơn với Trung Quốc,
Nhưng cảng Vũng Áng cho phép hàng hóa Lào đi khắp thế giới mà không phải lệ thuộc vào cảng biển của bất kỳ nước nào khác. Đó chính là sự tự chủ chiến lược cho một quốc gia vốn hoàn toàn phụ thuộc vào láng giềng để tiếp cận thế giới bên ngoài. Nói cách khác, quan hệ Việt-Lào ngày nay không còn vận hành trên một mặt phẳng duy nhất như thời của Quezon và Suphanuvong. Nó đang chia thành hai tầng song song, tầng chính trị và an ninh, nơi những mối liên kết lịch sử và cá nhân vẫn được duy trì có chủ đích ở cấp cao nhất, và tầng kinh tế, ngôn ngữ cùng lựa chọn nghề nghiệp của thế hệ trẻ, nơi dòng chảy đã thực sự đổi hướng. Vậy rốt cuộc, hạt giống nào sẽ lớn mạnh hơn trong thế hệ lãnh đạo Lào tiếp theo? Hạt giống được gieo từ gần một thế kỷ trước tại một ga tàu ở Nha Trang, hay hạt giống mới đang nảy mầm dọc theo tuyến đường sắt từ Côn Minh đến Viêng Chăn? Có lẽ câu trả lời không nằm ở Việt Nam, cũng không nằm ở Trung Quốc. Nó nằm ở chính Lào. Suốt nhiều thế kỷ, nghệ thuật sinh tồn của các quốc gia nhỏ nằm giữa những cường quốc lớn hơn chưa bao giờ là chọn hẳn một phe, mà là biết giữ cho mình quyền được lựa chọn ở từng thời điểm, cho từng lợi ích cụ thể. Kaishon Phomvihane, người đàn ông có cha Việt, lớn lên ở Hà Nội, rồi trở thành người đứng đầu một quốc gia độc lập, có lẽ hiểu điều này hơn ai hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Aloky.